Nào ngờ một hôm ngã du nhân gian chào một ánh mắt khiến cho ta say ta mê như chôn thiên nhường. Trời cao như đang chiều người thân ta khi bông hoa ấy trót mang con tim trao cho một nam nhân thường. Dặn lòng ta ban cho bông hoa thơm hồi về cung cắm, khiến em luôn luôn bên ta mãi mãi không buồn. Mà nào ngờ đâu thân em nơi đây thậm chí nơi nào, nhìn về quê hương em ôm thương tư nặng lòng biết bao. Một người nam nhân không vinh không hoa mà có lẽ nào người lại yêu thương quan tâm hơn ta.